Hello, xin chào các bạn. Tôi là James Nguyễn. Video này đó chúng ta sẽ tìm hiểu tiếp về hai cái công cụ tạo vùng chọn nữa nha. Đó là Lasso Tool và Magic Wand Tool. Rồi, Lasso Tool nó nằm ở đây nha. Rồi, cái nhóm của nó gồm có 3 công cụ là Lasso Tool, Polygonal, Lasso Tool và Magnetic Lasso Tool nha. Phím tắt của chúng là L. Rồi. Công cụ đầu tiên, Lasso Tool, là có hình cái thòng lọng ha. Nó dùng để tạo một vùng chọn bằng cách vẽ chuột một cách tự do. Thí dụ tôi chọn Lasso Tool. Đây, tôi tạo một vùng chọn bằng cách vẽ tự do. Được chưa nào? Tạo vùng chọn bằng cách vẽ tự do. Rồi, giữ Shift tạo thêm một vùng chọn nữa. Nối vào. Rồi, được chưa? Rồi, ha, đây, vùng chọn vẽ tạo tự do. Được chưa nào? Ok. Công cụ kế tiếp của nó nha, công cụ kế tiếp là Polygonal Lasso Tool nha. Công cụ này đó nó dùng để tạo cái vùng chọn bằng cách vẽ các cái đoạn thẳng nối tiếp nhau nha. Thí dụ đây tôi có cái chỗ này tôi làm thí dụ là nhanh thôi nha, tại vì chỗ này nó hơi thẳng thì tôi làm thôi nha. Đây, nó là cái công cụ này nha. Rồi ok. Giờ tôi sẽ chọn nhấp chuột, nó là các đoạn thẳng nha. Rồi, thí dụ thôi nha, tôi thí dụ thôi. Rồi, ok. Các bạn thấy không? Nó tạo cái vùng chọn bằng cách nối cái đoạn thẳng. Tôi làm lấu thôi nha, cái này nó không có được, cái gỗ nó cong, cái này nó thẳng như vậy thôi nha. Ok, tôi làm thí dụ cho các bạn thấy vậy thôi nha. Rồi, ok. Đó. Cái công cụ thứ ba là Magnetic Lasso Tool nha. Rồi, cái công cụ này đó nó khá đặc biệt nha, vì nó tạo vùng chọn bằng cách là nó bám sát các cái điểm ảnh tương phản với nhau nha. Rồi, tôi chọn hình cái cô gái này tại vì cái áo của cô ha, cái áo của cô nó có màu đỏ, nó tương phản rõ rệt với cái nền ở đằng sau, cho nên là tôi sẽ làm thí dụ cho các bạn dễ hiểu hơn. Rồi, đây tôi chọn công cụ là Magnetic Lasso Tool nha. Rồi, giờ tôi nhấp chọn tại đây, các bạn nhấp chọn tại thí dụ ngay cái góc này ha, và tôi đi. Các bạn không có cần phải bấm giữ chuột nha, các bạn chỉ cần rê chuột đi thôi, rê chuột theo các cái vùng màu tương phản. Các bạn thấy không? Tôi chỉ rê chuột thôi nha, tôi không có bấm nha. Ok, tới cái góc khớp này chúng ta có thể nhấp một cái cho nó biết là chúng ta muốn bẻ góc ở đó. Rồi, ok, rồi chúng ta cứ thế, chúng ta kéo chuột đi, rê chuột đi thôi, được chưa nào? Đó, tôi chỉ rê chuột đi thôi, ở cái đường viền, những chỗ mà cái màu nó tương phản đó nha. Rồi chúng ta cứ làm đi, rồi thí dụ mà nó sai sót chỗ nào đó thì chúng ta sẽ sửa lại sau, không có cần phải quá chi tiết nha. Rồi tôi làm thí dụ nhanh để đỡ mất thời gian của các bạn thôi nhé. Đó, để cho các bạn nắm được cái công cụ nó như thế nào thôi. Đó, cái chỗ tay này thì nó kệ nó nha, nó chọn hơi chật chút xíu là chúng ta sửa. Rồi chúng ta chỉ rê chuột đi theo thôi, rê chuột theo. Rồi, tới đây thì chúng ta bấm làm cái để đóng lại. Các bạn thấy nó tương đối, nó chọn đấy, ok, tương đối đúng không? Rồi bây giờ chúng ta sẽ phóng lớn lên để chúng ta chỉnh sơ lại. Các bạn thấy không? Các bạn thấy nó chọn cũng tương đối ha. Những cái đường mà nó những cái nơi mà cái màu nó tương phản rõ rệt đó, nó chọn là tương đối ok đó nha. Bây giờ chúng ta chỉ cần chỉnh sửa lại chút xíu, chỗ này là ok nè ha. Chỗ này thì chúng ta dùng Lasso Tool chúng ta sửa lại nha. Chúng ta dùng Lasso Tool. Lasso Tool này nó là phím tắt là L đúng không? Mà hiện tại nó đang là Magnetic Lasso Tool thì tôi có thể nhấn Shift L. Đó, nó trở lại là Lasso Tool. Chỗ này thì chúng ta giữ Alternate để trừ bớt đi. Được chưa? Rồi, ok. Giữ Shift, cái chỗ này chúng ta sẽ cộng thêm. Giữ Shift nha, để cộng thêm những chỗ này. Tôi vẽ bằng chuột nha, cho nên là nó hơi không có được như ý. Nhưng nếu mà xài bút vẽ đó thì nó sẽ như ý hơn. Rồi chỗ này trừ bớt đi, giữ Alternate.
Tôi làm đại khái thôi nha, làm thí dụ thôi mà. Chỗ này cũng trừ bớt đi, giữ internet để trừ bớt đi. Chỗ này cũng thế, giữ internet. Tôi làm nhanh thôi nha, để khỏi mất thời gian của các bạn nha, cho các bạn có cái khái niệm về cái công cụ này thôi. Chỗ này là ok ha. Rồi. Và các bạn thấy nó chọn cũng ok đúng không? Tạm ổn vậy đi. Rồi, được chưa? Đó là công cụ Magnetic Lasso Tool. Được chưa? Ok ha. Rồi, các bạn nhìn ở khi mà chọn công cụ Lasso Tool á, thì ở trên cái thanh option này này nha, nó có một cái ô là ô anti alias nha. Cái ô này nè, nó chính là để định cái đặc tính, cái khử răng cưa cho vùng chọn nha, để xác nhận khử răng cưa cho vùng chọn nha. Khi ô này được chọn á, thì nó sẽ làm cho các cái cạnh của cái vùng chọn nó được mịn hơn nha. Tôi sẽ làm thí dụ nha, bằng cách tạo hai cái vùng chọn nha. Một vùng chọn á, là có khử răng cưa và một vùng chọn không có khử răng cưa, để cho các bạn có cái khái niệm về khử răng cưa là như thế nào nha. Rồi, ok. Thí dụ bây giờ là tôi chọn vùng chọn, tôi quét, tôi dùng lasso tool ha, tôi vẽ vùng chọn này. Vùng chọn này đang là có anti alias đúng không ạ? Này các bạn thấy đang có chọn anti alias. Tôi tô màu tiền cảnh cho nó, thí dụ tôi tô màu đen cho nó. Các bạn thấy tôi tô màu đen cho nó không? Rồi, ok. Rồi bây giờ thí dụ cái vùng chọn thứ hai đó thì tôi sẽ không có khử vùng chọn. Tôi tắt cái này đi. Tôi vẽ vùng chọn nó tương đương như vậy để cho làm thí dụ. Tôi cũng tô màu tiền cảnh cho nó. Rồi. Bây giờ phóng lớn để cho các bạn coi ha. Rồi các bạn thấy như thế nào? Cái hình màu đen ở bên phải là không có khử răng cưa, các bạn thấy nó các cái cạnh của nó gãy hơn không ạ? Nghe nó nham nhở hơn là cái cạnh ở bên cái hình màu đen ở bên trái. Hình màu đen bên trái nó mịn hơn, cái biên của nó mịn hơn, nó được khử răng cưa ha. Đó, các bạn nắm được cái khái niệm về khử răng cưa như thế nào chưa? Rồi ha. Rồi tôi còn chôn gì? Rồi, ok. Đó là cái tôi vừa nói qua về cái khử răng cưa. Rồi, ok. Chúng ta sẽ sang cái nhóm công cụ khác nha. Nhóm công cụ kế tiếp, nhóm công cụ này nó rất hữu dụng, mà dùng để chọn nhanh các cái vùng mà cái vùng mà nó có màu sắc tương phản rõ rệt với cái vùng chung quanh nó nha. Đó là này, đó là Object Selection Tool và Quick Selection Tool và Magic Wand Tool. Có cái điều này này, ở các phiên bản cũ hơn á, thì nó không có cái công cụ Object Selection Tool nha. Đó, các bạn nào đang xài CS6 thì nó sẽ không có cái công cụ này nha. Hình như một hai cái phiên bản sau nữa cũng không có, chỉ có mấy phiên bản mới sau này thôi mới có cái Object Selection Tool nha. Cho nên là tôi sẽ nói về cái Object Selection Tool này trước nha. Cái Object Selection Tool này đó là nó sử dụng cái AI nha, tức là trí khôn nhân tạo đó, nó sử dụng trí khôn nhân tạo để nó tự nó nội suy ra, nó đoán rằng các bạn muốn chọn cái gì ở trong cái hình đó, muốn chọn vùng nào hoặc muốn chọn cái gì trong cái hình đó. Tôi nói thí dụ bây giờ cả cái hình này, đây là nó hình nó của cô gái, ví dụ bây giờ nha, tôi muốn chọn cô gái này, muốn chọn cả cô gái này ha, thì tôi chọn công cụ Object Selection Tool và tôi chỉ nhấp một cái vô hình cô gái này thôi. Thí dụ tôi nhấp ở cái chỗ khoảng bụng cô gái này đi nha. Này, khoảng này, tôi nhấp khoảng bụng, các bạn thấy con trỏ chuột không ạ? Đó. Tôi nhấp một cái thôi. Ok, tôi nhấp tôi buông chuột rồi đó. Bây giờ tôi không làm gì hết. Nha, tôi nhấp chuột rồi, giờ tôi buông tay ra rồi đó. Rồi bây giờ hiện tại giờ là máy nó đang tự nội suy. Nhưng nó đang nội suy, nó tính toán, nó suy nghĩ tôi muốn nhấp cái đó là tôi muốn chọn, ý tôi là tôi muốn chọn cái gì. Các bạn coi nó chọn được cái gì nha. Đó, các bạn thấy con trỏ chuột ở ngay chỗ cái vai của cô gái này. Đó, nó đang nháy là nó đang nội suy, máy nó đang nội suy. Đó, các bạn thấy không?
nó chọn được hình cô gái, các bạn thấy chưa? Nó chọn được hình cô gái. Dĩ nhiên là nó chọn cũng coi như là được thôi, chứ mà cũng phải chỉnh sửa lại, nhưng mà ít nhất là nó cũng chọn, nó cũng biết là mình chọn cái gì, được chưa nào? Đó, đây là cái công cụ là Object Selection Tool nha. Rồi, ok. Thí dụ bây giờ tôi còn chọn đi. Bây giờ là tôi, đó là một cách mà tôi chỉ nhấn một cái thôi để cho máy nó tự nội suy. Rồi bây giờ thí dụ còn một cách nữa là tôi quét chọn nữa được không? Tôi quét chọn, tôi báo cho nó biết là tôi muốn chọn cái hình cái vùng này này nha. Bây giờ tôi thử nha. Rồi tôi chọn công cụ Object Selection Tool và tôi quét này, tôi quét một hình chữ nhật bao quanh cái hình tôi muốn chọn. Cái vùng hình tôi muốn chọn. Quét dùng cái hình cô gái. Tôi buông nút chuột ra. Rồi tôi buông rồi chuột ra nha, tôi không làm gì hết. Đó, các bạn thấy ở cái vai cô gái đó, nó có cái đang xoay đó, cái icon đang xoay, máy đang tự nội suy ha. Rồi để coi nó chọn được cái gì. Ok, nó cũng chọn được hình cô gái, các bạn thấy không ạ? Đó, cũng nó cũng giống như cái hồi nãy tôi nhấp một chuột một cái thôi, nó cũng tương đương vậy thôi nha. Rồi nếu mà muốn thì chúng ta cũng phải chỉnh sửa lại nhiều lắm đây, nhưng mà ít nhất là nó còn biết là chúng ta chọn cô gái, đúng không? Và chúng ta phải chỉnh sửa lại cũng khá nha. Rồi, mà có một điều này nè, các công cụ chọn là các bạn phải tự phối hợp với nhau nha. Mỗi một công cụ chọn nó có một cái ưu và cái khuyết điểm của nó nha. Đó, và các bạn khi mà chọn là các bạn phải tùy cơ ứng biến nha, phải biết tùy và biến để mà chọn cái công cụ nào cho thích hợp nha. Rồi, ok, được chưa nào? Đó, nhưng mà chúng ta đã có cái khái niệm về cái công cụ Object Selection Tool này nha. Và tôi nhắc lại nha, Object Selection Tool là trong CS6 không có nha. Rồi, ok, tôi còn chân đi. Rồi, chúng ta sẽ sang cái công cụ thứ hai. Trong nhóm đó, công cụ thứ hai trong nhóm đó là Quick Selection Tool nha. Công cụ này cũng để tạo nhanh một cái vùng chọn nha, phím tắt của nó là W. Rồi, chúng ta dùng chuột và vẽ để tạo vùng chọn. Thí dụ này, các bạn thấy thí dụ tôi chọn là Quick Selection Tool, các bạn thấy trỏ chuột không? Trỏ chuột nó có cái vòng tròn này. Đó, và tôi quét để chọn, các bạn thấy quét chọn cái áo của gái, chọn nha. Yeah, nó cũng chọn cũng khá rồi, tôi sẽ phải sửa sang lại nha. Rồi, ok, tôi còn chọn đi. Bây giờ này, khi mà chọn cái công cụ Quick Selection Tool đó nha, chọn công cụ Quick Selection Tool thì các bạn thấy ở trên thanh Option 3 nó có một cái ô này ha, nhấp xuống thì các bạn thấy là nó có cái size tức là cái kích thước của cái nét cọ nha, kích thước của nét cọ. Đó, kích thước của nét cọ các bạn điều chỉnh ở đây. Rồi cái độ mềm của cái nét cọ các bạn định ở đây. Độ mềm hoặc độ cứng đi, cái này là độ cứng, hạt nét là độ cứng nha. Và mình nói là độ mềm cho nó được việc nha. Rồi nó là 97%. Rồi cái spacing là cái khoảng cách của cái nha. Rồi ok, chúng ta tạm viết vậy đi nha. Thí dụ bây giờ tôi để cái này đi, tôi để cái này là to này, to các bạn thấy nó to. Rồi tôi để nhỏ này. Các bạn thấy nó nhỏ không? Đó, ngay chỗ đầu gối cô gái nha. Nè. Được chưa? Ok. Ok ha. Rồi bây giờ này, cũng còn một cách khác nhé. Chúng ta có thể dùng phím tắt để thay thế cho những cái đó nha. Thí dụ bây giờ mà muốn cho cái nét cọ nó lớn hơn thì chúng ta lớn hơn hoặc nhỏ hơn thì chúng ta có thể dùng cái phím mà đóng mở ngoặc vuông nha, đóng mở ngoặc vuông. Thí dụ bây giờ này, tôi dùng phím mở ngoặc vuông thì nó sẽ nhỏ đi các bạn nha. Các bạn coi cái trỏ chuột này. Còn đóng ngoặc vuông, phím đóng ngoặc vuông thì nó sẽ làm cho cái nét cọ lớn hơn. Đóng ngoặc vuông, nét cọ lớn hơn. Được chưa? Rồi, mở ngoặc vuông, nét cọ nhỏ hơn. Mở ngoặc vuông, nét cọ nhỏ hơn. Được chưa nào? Đó là chúng ta dùng phím tắt nha. Rồi bây giờ này tương tự như vậy ha. Muốn làm lớn hơn hay nhỏ hơn chúng ta cũng có thể làm cách khác nha. Thì tức là chúng ta giữ phím Alternate nha. Giữ Alternate và kéo chuột phải nha. Kéo nút chuột phải đó sang bên phải để cho tăng kích thước cọ. Thấy không? Các bạn thấy không?
Các bạn thấy không? Cái ô màu đen đen á, nó có chữ diameter á, thì cái thông số nó đang nhảy. Các bạn thấy không? Là 408 pixel này, 609 pixel này. Bây giờ nhỏ đi này, sang trái nha, kéo sang trái, giữ Internet nha. Kéo nút chuột phải sang trái để nhỏ đi. Kéo nút chuột sang trái để nhỏ đi chứ. Xin lỗi ha, sang trái để nhỏ đi và sang phải để lớn lên. Được chưa nào? Rồi cái độ hạt nét cũng vậy nha. Độ hạt nét nha. Thì nếu mà đưa lên trên, giữ Internet nha, mà đưa chuột phải lên trên thì các bạn thấy là cái độ hạt nét, cái độ cứng của cỏ nó sẽ giảm nha. Đưa xuống dưới sẽ tăng, tức là độ mềm độ mềm và đưa xuống dưới sẽ rồi, được chưa? Độ mềm này đưa lên trên sẽ tăng, đưa lên dưới sẽ giảm, tại vì cái hạt nét nó tăng tức là cái độ mềm nó giảm nha. Rồi, được chưa nào? Rồi, ok ha. Còn bây giờ này, đúng rồi đó, bây giờ các bạn cứ nhìn theo cái ấy đó, các bạn nhìn theo cái thông số mà nó ở trong cái ấy đó, cái ô vuông đen đó nha. Đó, được chưa nào? Rồi, này giữ internet ha. Đó, kéo chuột sang trái sang phải, được chưa nào? Đó, ví dụ từ đây rồi, quét chọn, được chưa nào? Ha, ok, tôi còn chôn đi. Rồi, nha, với này nó trên cái option 3 đó, nó còn một cái ô là ô enhance add ha, là các bạn đánh dấu vào đây nha. Các bạn đánh dấu vào đây để cho các cái nét chọn nó được mịn hơn nha. Đó, đánh dấu vào đây, đánh dấu chọn vào đây, được chưa nào? Rồi, ok, chúng ta sẽ sang cái công cụ nữa, đó là Magic One Tool. Magic One Tool nó cũng nằm trong nhóm này nha. Magic One Tool nó đây ha. Rồi, cái công cụ này đó, nó để tạo vùng chọn bằng cách là nó mở rộng các cái điểm ảnh nơi chúng ta nhấp chuột vào nha. Nó mở rộng điểm ảnh, chúng ta nhấp chuột chỗ nào nó sẽ mở rộng cái điểm ảnh tương tự ở cái vùng chúng ta nhấp vào nha. Rồi, khi thí dụ tôi chọn công cụ này, khi chọn công cụ Magic One Tool, các bạn thấy này, ở trên cái thanh option nó có một cái ô là tolerance nha. Cái giá trị mặc định của cái ô này đó nó là 32 nha. Đây là cái mức độ để cho Photoshop nó tính toán cái mức độ điểm ảnh tương tự nha, tương tự với cái điểm ảnh nơi mà chúng ta nhấp chuột vào. Tức là đây là cái chỉ số để cho Photoshop nó tính toán nha. Nó tính toán là các cái điểm ảnh tương tự với cái điểm mà chúng ta nhấp chuột vào nha. Cái chỉ số này càng lớn á, thì cái mức độ cái điểm ảnh tương tự được chọn càng nhiều nha. Để cho các bạn dễ hiểu hơn đó, tôi sẽ làm một cái thí dụ cho các bạn hiểu nha. Rồi, thí dụ bây giờ tôi tạo cái layer khác để tôi làm thí dụ. Rồi, tạo cái layer khác tôi làm thí dụ. Rồi, thí dụ đây là tôi có chọn hình chữ nhật. Rồi tôi dùng công cụ Radian để tôi chuyển sắc cho nó. Tôi chuyển sắc cho cái này ha. Rồi, ok. Rồi bây giờ tôi dùng công cụ Magic One Tool và tôi nhấp chọn vào đây. Các bạn thấy không? Các bạn thấy cái chỗ tôi nhấp chọn ở đây thì nó được mở rộng ra hai bên không? Mở rộng ra hai bên. Thì cái giá trị 32 là nó là như vậy nha. Nó chọn được nhiêu đây? Cái khoảng này. Bây giờ thí dụ nha, tôi định cho nó là 60 thử coi nha. 60. Rồi. Tôi bỏ chọn cái này trước. Thí dụ tôi chọn cái này là 60. Ha. Bây giờ tôi nhấp chuột vào đây. Các bạn thấy nó cái vùng nó chọn được nhiều hơn không ạ? Các bạn thấy không? Vùng chọn nó nhiều hơn nha. Rồi tôi còn chôn đi. Tôi để là giá trị mặc định là 32. Rồi, tôi nhấp chọn vào đây. Rồi cái vùng chọn nó như thế này. Bây giờ nếu mà muốn nó mở rộng ra thì sao? Tôi không có mỗi lần tôi ấy về lắt nhắt quá thì nó cũng mệt mỏi quá đúng không? Tôi sẽ mở rộng nó ra bằng cách là vào menu select grow là mở là phát triển đó, ha. Grow, các bạn thấy nó lớn hơn, vùng chọn nó lớn hơn không? Tức là cái trị và cái điểm ảnh tương tự đó, nó được mở rộng ra nha. Rồi bây giờ là select grow. Rồi, được chưa? Ok ha. Rồi. Đó, các bạn thấy không? Rồi ok nha. Rồi, còn chuẩn đi. Được chưa nào?
tức là các bạn hiểu về cái ý nghĩa của chữ tolerant này chưa nha. Rồi. Rồi bây giờ này, một ô nữa đó các bạn cần lưu ý đó là cái ô này này, cái ô contiguous này, này nha. Mặc định á, là cái ô này á, nó được đánh dấu chọn nha. Nha. Nếu cái ô này mà được chọn đó, cái Magic Wand đó, nó sẽ giới hạn cái vùng chọn khi mà nó gặp các cái điểm ảnh liên tiếp khác ngăn lại nha. Tôi sẽ làm thí dụ cho các bạn coi nha. Để làm thí dụ cho cái thí dụ này đó, cái thí dụ mà cái ô mà contiguous này, tôi sẽ sử dụng cái hình khác cho các bạn dễ quan sát hơn ha. Ví dụ tôi sử dụng cái hình này nha. Ok, đây là hình một cái đền ở cung điện trong cái cung điện trong cung điện hoàng gia của Campuchia nha. Mà cái nền trời của nó đục như thế này, tại vì cái hôm mà tôi chụp á, cái hôm tôi chụp thì cái nền trời nó sắp mưa, không có được sáng lắm, không có tí mây nào hết, tại vì trời sắp mưa cho nên là nó vần vũ nó đục như thế này nha. Rồi, bây giờ này tôi lấy cái hình này để làm thí dụ cho cái Magic Wand Tool và cái contiguous nha. Thí dụ bây giờ tôi muốn thay cái nền trời này thì sao? Thay cái nền trời, tại nền trời hôm tôi chụp nó xấu quá nhé. Giờ tôi thay cái nền trời khác thì tôi phải chọn bỏ này đấy đúng không? Tôi chọn này. Ví dụ tôi dùng công cụ Magic Wand Tool và tôi nhấp chọn vào đây. Các bạn thấy không? Tôi chọn được cái vùng này nha. Bây giờ nếu muốn chọn thêm cái vùng bên cạnh này nữa nha, tôi phải giữ Shift và nhấp chọn thêm cái vùng này nữa. Được chưa nào? Giờ tôi giữ Shift và chọn thêm cái vùng này nữa nha. Trời ơi, tôi chọn cái kiểu này mà mấy cái lắc chắc là tôi chọn tới đời nào mới xong. Được chưa nào? Ok. Đó là bởi vì cái ô mà contiguous này nó đang được chọn nha. Bây giờ tôi Ctrl đi. Rồi. Ok. Và bây giờ tôi bỏ chọn cái này. Tôi bỏ chọn cái ô contiguous này. Các bạn coi tôi click chuột nha. Tôi click chuột vào cái này. Click chuột vào cái vùng này. Các bạn thấy không? Nó chọn tất cả những cái điểm ảnh tương đồng với nơi tôi nhấp chuột vào nha. Mà nó bất kể là có những cái màu khác mà liên tiếp chặn lại nha. Đó, rồi nó chọn được hết trong toàn hình nha. Bây giờ kiểm lại thì khi mà vì nó chọn hết toàn hình cho nên có nhiều chỗ tôi không muốn chọn nó cũng chọn luôn, thí dụ như mấy cái lan can này này hoặc cái bờ này nha. Lúc đó tôi sẽ dùng các công cụ khác để tôi trừ bớt đi nha. Thí dụ giờ tôi dùng lasso tool đúng không ạ? Rồi nhấn L, dùng lasso tool và tôi trừ bớt đi, đúng không? Trừ bớt đi dễ mà, với cái này mình làm được mà. Rồi tôi đã trừ bớt đi rồi, cái chỗ này cũng trừ bớt đi cũng được luôn. Này. Được chưa nào? Chỗ này nữa. Ok, tạm được ha. Thí dụ muốn biết đúng hay không á thì tôi tô màu cho nó thử nha, tô màu viền cảnh nha, tô màu đây. Các bạn thấy không? Đó, tôi đã chọn được toàn bộ cái nền trời. Bây giờ tôi có thể thay nền trời một cách dễ dàng. Đúng không ạ? Ok, tôi còn Ctrl G. Rồi, ok, còn Ctrl D luôn. Bỏ chọn. Được chưa nào? Ok ha. Đó. Rồi, bây giờ chúng ta đã biết cách chọn vùng chọn là như thế này. Nhiều khi đó là chúng ta tạo một cái vùng chọn nhưng mà chúng ta muốn giữ lại cái vùng chọn để chúng ta sử dụng lại sau này với cái vùng chọn y chang như vậy, chúng ta sử dụng lại thì chúng ta như thế nào? Dĩ nhiên là chúng ta phải lưu lại cái vùng chọn đó, đúng không ạ? Rồi chúng ta có thể lưu lại một cái vùng chọn nha. Rồi để lưu lại vùng chọn nha, thí dụ bây giờ tôi có một cái vùng chọn hình chữ nhật này đây, tôi có một vùng chọn hình chữ nhật. Các bạn thấy hình chọn hình chữ nhật này không ạ? Rồi bây giờ là tôi có thể share lại cái vùng chọn hình chữ nhật này bằng cách là tôi đi vào menu select nha, và save selection nha, hoặc là tôi cũng có thể nhấp chuột phải vào trong cái vùng chọn này nha, và chọn là save selection. Được chưa nào? Rồi. Ở trong cái bảng save selection này nè, các bạn thấy channel nó sẽ tạo một cái channel mới nha, và đồng thời đó cái name trong phần name này nè là mình sẽ đặt cái tên cho cái vùng chọn này. Ví dụ tôi đặt tên cho nó là rectangle ha, rect thôi, viết tắt là rectangle. Rồi tôi ok. Và bây giờ các bạn thấy không, nó có một cái vùng chọn này rồi đó. Tôi sẽ mở cái layer ra và mở channel ra
Các bạn thấy không, trong cái channel đó nó đã có một cái kênh là kênh rectangle. Đây là cái kênh vùng chọn nó vừa tạo ra nha. Rồi ví dụ bây giờ tôi tạo một cái vùng chọn khác nha, tôi tạo thí dụ tôi tạo một cái vùng chọn hình ellipse. Rồi tôi tạo một vùng chọn hình ellipse, Ctrl D để bỏ đi, để bỏ cái này đi. Tôi tạo một vùng chọn hình ellipse, được chưa nào? Rồi tôi cũng C nó lại ha, C nó lại, C selection. Rồi ví dụ giờ tôi chọn cái đó là ellipse ha. Rồi chọn này tên là hình ellipse. Rồi các bạn thấy ở bên channel này, bên channel đó nó có cả một cái kênh là kênh ellipse, được chưa nào? Ok, tôi còn chôn đi. Rồi bây giờ đó chúng ta lưu được vùng chọn, vậy chúng ta load lại cái vùng chọn đó thì chúng ta làm cách nào? Chúng ta sẽ vào menu select và load selection, load selection. Rồi, ở cái channel này này ha, thì chúng ta sẽ tìm tới được cái channel đó. Thí dụ bây giờ tôi muốn load cái vùng chọn hình chữ nhật thì tôi chọn cái channel rectangle nha, tôi chọn ok. Các bạn thấy không, tôi đã có cái vùng chọn hình chữ nhật nha. Bây giờ để chọn thêm, để load thêm cái vùng chọn hình ellipse nữa, tôi cũng thế, tôi vào load selection nha. Bây giờ nè, ellipse ha. Ở đây đó nó có 4 tùy chọn, ở cái operation này ha, nó có 4 tùy chọn. Tùy chọn là new selection, được chọn mặc định nha. Nếu mà chọn new selection, bây giờ các bạn nhấp ok thì cái vùng chọn ellipse nó sẽ thay thế cái vùng chọn hình chữ nhật nha. Bây giờ thí dụ tôi chọn vùng chọn, tùy chọn thứ hai là add to selection, thì cái vùng chọn ellipse á, nó sẽ được cộng thêm vào với cái vùng chọn hình chữ nhật. Thí dụ tôi ok thử nha, các bạn thấy không, hơi khó nhìn đúng không? Tôi tô màu là các bạn dễ nhìn ngay. Rồi được chưa? Ok, được rồi ha. Rồi tôi còn chân gì? Rồi bây giờ với tùy chọn nữa nha, load selection, tôi sẽ làm với tùy chọn nữa. Tùy chọn nữa là ellipse ha, tùy chọn nữa là subtract from selection. Tùy chọn này á thì nó sẽ trừ bớt đi cái vùng chọn cũ nha. Thí dụ như là subtract, tôi chọn cái này ok, các bạn thấy không, nó trừ bớt đi, nó trừ bớt đi cái vùng chọn hình chữ nhật. Tôi tô màu cho các bạn dễ nhìn nhé, được chưa nào? Rồi ok, còn chân gì? Rồi tôi làm thêm ví dụ nữa, select, load selection, ellipse. Tôi chọn tùy chọn thứ tư là intersect with selection. Tùy chọn này á, thì nó sẽ lấy phần giao nhau của hai cái vùng chọn nha. Tôi chọn ok. Rồi tôi tô màu cho các bạn nhìn, các bạn thấy không, nó chỉ lấy cái vùng giao nhau của hai cái vùng chọn thôi. Các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi tôi còn tuần gì, được chưa nào? Rồi ok ha. Hai cái lệnh mà lệnh lưu và lệnh load cái vùng chọn này đó là có rất nhiều bạn dùng Photoshop á, là không có lưu tâm tới nha, và thường là bỏ qua nó. Thậm chí có nhiều bạn dùng Photoshop mà không biết là có nó luôn đó nha. Bởi sao ạ? Bởi vì hầu hết các bạn á, là chỉ sử dụng Photoshop vào cái việc chỉnh sửa hình ảnh thôi nha. Nhưng nếu mà sau này á, mà các bạn muốn thành một digital painting artist á, tức là các bạn muốn vẽ được những cái bức họa để bán á, thì hai cái lệnh này nó sẽ giúp ích cho các bạn rất là nhiều nha. Rồi ok, bài này tới đây là hết rồi nha. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn ở bài sau. Bye bye.